người bình dị, sống nghĩa tình, cách nghĩ thật thanh cao. Với quê hương tình cảm quá dạt dào, với cuộc đời chỉ bao la như biển ca. Chị Phi Nhung ơi, chiều nay khi hay tin chị đã ra lòng nặng hạt tiễn người đi. Chắc ở nơi xa những đứa con thơ đang quằn quại bầy trong bao tố, mẹ chúng đi xa rồi, đàn chim ấy biết về đâu. Trời ơi, đại dịch tràn lan trên quê hương thân yêu của nhìn bé thiếu ăn của già thất thiếu, chỉ chấp nhận hy sinh tận tình tiếp tế cứu trợ bà con sống tạm qua. Gặp anh nhân gắn với nghiệp cầm ca, chỉ nghiêm túc thất thà vươn lên không ngớ. Tiếng hát ngân nga như trải lòng đứa con xa xứ, chứa đựng tâm tư mang nhiều vị ngọt mộc mạc đơn sơ như bông điên điền quê. Dòng hát Phi Nhung làm rung động lòng người, nhớ vợ thằng Đậu Dũng về chất phát, yêu lắm giai điệu trữ tình mang âm hưởng quê hương. Nhớ các bộ phim truyền hình, nhớ làng điệu cải lương, chỉ đã qua thân bằng cuộc đời rất thật. Cuộc sống mưu sinh có quá nhiều cung bậc, đổi lấy thành công bằng nước mắt đời mình. Hôm ta chợt nhận ra giá tài thật sự mà ta đang có không gì khác lạ, hiểu biết trọn vẹn với tình thức với thương yêu. Rồi một hôm ta chợt nhận ra
gia tài thật sự mà ta đang có. Không gì khác là trí túc, là tâm an. Trải nghiệm tỉnh thức đã qua đời chỉ, thì sự ra đi là lẽ thường tình. Chỉ đã đi rồi vào cõi hư vô, vẫn còn đó chỉ là không gian tĩnh lặng. Chỉ ở quanh ta giữa bầu trời yên ắng, trong ánh nắng chiều có hình bóng Phi Nhung. Xin hết quý vị một bài hát rất hay của soạn giả trẻ Ngô Bình Trị. Cảm ơn đạo diễn Phó Đi Trung đã làm nhịp cầu nối cho Trung Đẳng hát bài hát này. Kính thưa quý vị, vì lý do kỹ thuật là bệnh dịch còn nhiều quá, Trung Đẳng không có làm nhạc kịp, không có lên phòng thu để thu âm quay hình cho cả nhà xem, cho nên hát live qua tiếng đàn bét cũ. Nếu có gì sơ xuất thì mong cả nhà khán giả cả nước bỏ qua cho. Một lần nữa thì xin cúi đầu cầu nguyện cho ca sĩ Phi Nhung về nơi an nghỉ cuối cùng, sớm trở về Phật quý vị. Nam Mô A Di Đà Phật. Xin tạm biệt quý vị. Chúc quý vị xem clip này để cầu nguyện cho chị ca sĩ Phi Nhung nhé. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô A Di Đà Phật.